Máy hút bụi cầm tay không dây 3 trong 1, hút, quét, lau. Một giải pháp toàn diện cho mọi nhu cầu dọn dẹp nhà cửa. Không chỉ dọn dẹp, máy còn bảo vệ sức khỏe của bạn với lõi lọc HEPA, loại bỏ hầu hết bụi mịn và vi khuẩn, đảm bảo không khí trong lành. Thiết kế thông minh cho phép thay đổi phụ kiện nhanh chóng, từ việc hút bụi sang quét và lau sàn chỉ trong vài giây. Mọi thứ đều trở nên đơn giản hơn. Chọn lựa hoàn hảo cho ngôi nhà của bạn. Đẹp, tiện lợi và hiệu quả.